Xin chào mọi người, Châu Bùi đã quay trở lại rồi đây. Và hôm nay thì Châu sẽ trở lại một video, đó chính là về nấu ăn. Sau 12 ngày mà Châu giảm cân thành công thì cái món mà Châu nghĩ là đã giúp Châu nhiều nhất đó chính là món yến mạch. Nhưng mà nhắc đến yến mạch thì ai cũng bảo là ôi Châu ơi khó ăn lắm, không thể ăn được. Hôm nay chúng mình hãy cùng chế biến món yến mạch thật là dễ ăn và siêu ngon, đảm bảo mọi người sẽ nghiện. Rồi, không nói nhiều hơn nữa, bắt đầu ngay thôi. Đầu tiên thì Châu sẽ sử dụng là sữa hạnh nhân. Mọi người có thể là dùng sữa thường không sao, nhưng mà sữa hạnh nhân thì tốt cho việc giảm cân hơn. Rồi mình sẽ đổ ra một cái bát, rồi mình sẽ đun nó lên. Mình sẽ đun đến khi nào mà lửa lăn tăn một chút nhé. Sau lúc đó thì mình sẽ đổ yến mạch ra một cái bát, tầm nửa chén bạn ăn cơm. Không phải là chỉ có yến mạch thì ăn mới là tốt hay là mới là giảm cân. Tất nhiên là rất là nhiều thực phẩm khác. Như là ở Việt Nam mình thì mọi người hay ăn khoai lang hay là hay ăn gạo lứt. Châu đã thử tất cả rồi. Thì Châu thật sự là thấy là yến mạch tốt cho cả cái da rẻ của mình, tốt cho cái việc mà giảm cân nhiều hơn rất nhiều. Ngày đầu tiên Châu ăn thôi thì rất là khó ăn, nhưng mà ăn dần và biết cách chế biến như ngày hôm nay chẳng hạn thì thấy là wow, rất là ngon. Châu đang ngửi mùi rất là thơm của yến mạch đang chảy ra ở trong sữa almond milk. Và bây giờ mình sẽ cắt một chuối. Mình cắt một trái chuối ra bát này. Xong mình sẽ dùng dĩa nghiêng nó ra. Rồi, chuối đã được Châu cho nhuyễn ra này. Mình sẽ đổ vào cái hỗn hợp đã cạn nước dần của mình. Sau khi mà đổ chuối này, Châu sẽ cho một ít bột cacao vào. Bằng tầm phía nhá, tùy mọi người là muốn vị thế nào thôi. Các bạn nhớ là cho lửa nhỏ nhỏ, hiu để cho nó được chín yến mạch kỹ. Rồi, bây giờ mình sẽ phải thử một chút xem mà cái vị thế nào rồi. Nếu mà ai mà thích có một chút kiểu hơi mặn một chút yến mạch giống Châu á thì cho một ít muối vô, một xíu thôi. Ra. Bạn nào mà có cái mùi hương vani thì cho vài giọt vào nữa thì rất thơm. Khi mà mình cảm thấy nó cạn nước và thấy cái yến mạch của mình bắt đầu nó mềm ra rồi, như thế này. Thế là ok rồi, thì mình cho ra bát thôi. Khi mà Châu đã có hỗn hợp của mình rồi thì mình sẽ bày trang trí một chút hoa quả và hạt ở phía trên. Với cái món mà sô-cô-la thế này thì không thể làm cái dâu đúng không? Dâu lại rất ngon này. Món này mọi người mà có thể ăn thường xuyên thì quá tốt ý. Thực phẩm vàng. Mình sẽ cắt thêm một ít hạt để lên trên. Nhà bạn có hạt gì thì cứ cho hạt đấy. Xong rồi mình sẽ cho một ít hạt chia. Nếu mà bạn nào mà muốn kiểu ngọt hơn một chút thì có thể cho thêm một ít syrup này hoặc là một chút mật ong lên trên, rất là thơm. Còn Châu thì thường là Châu sẽ chỉ cho một ít từ bước đầu thôi. Và ăn thôi. Ngọt của syrup. Tiếp tục với món thứ hai, vẫn như công thức đầu tiên, đó chính là cái base vẫn sẽ là sữa hạnh nhân hoặc sữa gì bạn có. Thực ra là yến mạch mình nấu không với sữa thôi, thì mình thả hoa quả lên trên thôi là đã rất là ngon rồi. Mọi người thích thêm quế thì mọi người cho thêm nha. Như công thức ban đầu đó chính là mình muốn ngọt thì mình sẽ cho thêm một ít syrup hoặc là cho thêm mật ong. Mọi người có thể ép thêm quả bơ, trái bơ. Còn hôm nay thì Châu sẽ chỉ ép thêm táo thôi. Đây, mọi người có thể cho thật là nhiều hoa quả lên trên. Còn vì là kiểu Châu muốn trình bày cho nó trông nó sạch sẽ một tí thì mình cho ít hoa quả thôi. Còn cứ cho nhiều lên, cho cả chuối lên cũng được. Cho thật là nhiều lên. Rồi lại có cho hạt lên nha. Mọi người có thể dầm hạt ra. Như ban đầu đó chính là không bao giờ Châu thiếu hạt chia. Xong yến mạch với cả táo có vị quế, táo quế. Như Châu cũng nói ban đầu đó chính là đây chỉ là những cái hoa quả mà Châu cảm thấy là cho trang trí thôi. Còn mọi người hãy ép thêm thật là nhiều những hoa quả mà mọi người thích lên để ăn cho nó thêm vị, thêm ngon. Thử nhá.
Mọi người ơi, và món thứ ba là món mà mọi người hỏi Châu nhiều nhất đây này. Đó chính là làm granola. Và cái điểm đặc biệt ngày hôm nay đó chính là mình sẽ làm granola mà không cần lò nướng. Tất nhiên là có lò nướng thì sẽ ngon hơn, nhưng mà không phải là nhà ai cũng có. Thì bây giờ mình sẽ làm bằng chảo nhá. Đầu tiên là mình làm nóng chảo này. Đối với mọi người mà chưa biết granola là cái gì thì nó là một cái thực phẩm ngũ cốc, cũng làm từ yến mạch, được nướng và được giòn tan. Giống như cái việc là nếu như mà ai không thích ăn yến mạch dạng mà nó hơi nhẽo nhẽo dẻo dẻo như cháo, rất là nhiều người không thích, thì mình sẽ làm granola loại giòn tan. Giòn ngon luôn á. Rồi. Mình sẽ đảo lên. Granola có bán sẵn nhưng mà rất mắc luôn, cực kỳ mắc, rất mắc luôn đấy, rất mắc. Và Châu thường lúc nào mình mua mình cũng cảm thấy là ui, kiểu thấy sót tiền nên Châu không mua. Thế nên là mình mua đồ về và mình làm ấy. Châu chắc chắn là Châu làm ngon hơn là những cái gì mình từng mua. Khi mà mình làm cái món này á thì mình sẽ thấy là cái mùi của nó không thơm bằng cái mùi hai món đầu, nhưng mà cái vị của nó thì đảm bảo là ai cũng mê. Bây giờ tiếp theo là Châu sẽ cho dầu dừa. Bí quyết của Châu đây. Dầu dừa thơm và Châu thích cái vị của dừa ấy. Châu thường sẽ không nói được cho mọi người là Châu cho mấy thìa vì Châu hay ước lượng. Nghe Châu cứ cho ít dần, xong rồi nếu mà Châu thấy chưa đủ Châu cho thêm. Vì mình cũng không phải đầu bếp chuyên nghiệp nên mình cũng không tăng được. Nào, mọi người thấy mùi thơm hơn chưa? Thơm quá. Và mình sẽ dầm cái này ra. Thì cả mình dầm cái này cũng dầm nhẹ tay luôn nha. Mọi người sẽ hỏi Châu là cái hạt nào, chẳng lẽ chỉ hạt điều với cả hạt hạnh nhân thì cho vào đây mới hợp thôi à? Không, kể cả hạt ong chó thì siêu ngon nhá. Hay là hạt macca. Hạt macca của người đây rồi. Rồi bây giờ là bắt đầu là đến cái loại mà để thơm ngon. Đầu tiên là Châu sẽ cho bột quế. Đấy là lý do mà Châu bảo mọi người là phải mua bột quế về nhà. Cho vào cái gì cũng rất là ngon. Tùy mọi người thích nhiều hay ít nha. Nào, vẫn là muối, một chút muối. Cho thêm muối nhé. À quên, cho syrup vào nhá, cho mật ong cũng được. Cho thì thích cả mật ong và cả syrup. Nào ạ? Vẫn cho thêm mật ong đây. Sau lúc đó thì Châu sẽ có thêm là chuối sấy. Châu ở đây Châu có nho khô để cho tí nữa Châu được bóp lên trên cho nó có thêm cái vị ngọt ngọt của nho, lúc mình ăn sữa chua rất ngon. Và tất cả những cái gì mà Châu cho thêm cái này chỉ là một cái option cho mọi người thôi, và mọi người muốn cho thì cho. Còn như thế này là quá ngon. Nhà có quả gì cho quả đấy, mọi người có thể xem là trong tủ mình có cái gì đồ khô từ Tết không? Cho thôi này. Sau đó thì mình sẽ cho vào cái hũ thế này. Rồi Châu đã có một cái hũ granola cho mình. Châu nghĩ là hũ này Châu có thể ăn được trên tầm 10 ngày. Và đây là mẻ Châu đã nướng được 1 tuần rồi, tôi tủ lạnh. Và đây là mẻ mà mình dùng bằng chảo vừa làm xong. Làm cho mọi người xem. Wow, chắc chắn đây là một cái bát. Ở ngoài hàng đi ăn một bát này ấy, không thể nào mà dưới 100.000 được. Cái món này không cần thử để biết là sẽ rất là ngon. Vậy là Châu đã hoàn thành xong 3 cách biến hóa với món yến mạch. Và 2 món đầu tiên thì vẫn là cách nấu yến mạch thông thường, đó là cái vị nó sẽ hơi cháo cháo một tí nhưng mà nấu với sữa rất là thơm. Thì đấy là dành cho những bạn nào mà thích ăn cái kiểu vị như vậy. Còn những bạn nào mà nhất định là không thích ăn kiểu là cháo, không thích ăn kiểu dẻo dẻo thì mình đã có lựa chọn cho granola, chắc chắn là một cái vị mà ai cũng mê. Tất cả ở đây đều là những người mà rất gầy và lười ăn, nhưng mà tất cả mọi người đều thích cái món granola của Châu. Rồi, và Châu hy vọng rằng là mọi người sẽ cùng Châu vào bếp thử làm những món ăn này. Sau đó thì chụp ảnh tag Châu cho xem với nhá. Rồi cảm ơn mọi người và bye bye.